Xin chào quý bạn và các vị, chúng ta đã trở lại với chương trình chứng khoán không ngắn và bên cạnh tôi đây là một gương mặt quen thuộc, anh vắng mặt đưa vợ đẻ cách đây 2 tuần. Chúc mừng anh. Hôm nay chương trình chúng ta sẽ thay đổi một chút, chúng ta sẽ có 3 phần trong một mã chứng khoán. Tất nhiên tất cả những mã chứng khoán đã do chuyên gia chúng ta chọn đều là những mã rất có uy tín và rất có triển vọng. Nhưng ở phần đầu tiên này chúng ta sẽ nói tới ban lãnh đạo, và mô típ này sẽ rất thú vị. Các quý khán giả theo dõi chương trình này, các bạn sẽ có một câu hỏi của chương trình, và khi chúng ta trả lời đúng sẽ có một phần quà, với điều kiện duy nhất là các bạn phải trả lời đúng và đừng quên subscribe. Và như các bạn có thể thấy đây, không khí Noel đang tràn ngập. Chính vì thế ngày hôm nay chúng ta sẽ làm một chương trình liên quan đến Noel, và theo yêu cầu thì chúng ta đã chọn lựa một mã chứng khoán, một công ty liên quan đến ngày may mặc. Vâng, chào anh Thành Thắng. Chào anh. Con với Dinh đến khỏe chưa ạ? Cháu nhà tôi mà không khỏe thì anh nghĩ tôi được ngồi đây đó. Hôm nay chúng ta đang nói về ban lãnh đạo của công ty. Chúng ta đang nói về ông Bùi Đức. Ông là một người đã học nhân kinh tế nhưng lại trưởng thành lên từ binh chủng tên lửa, và sau đó ông rất thành công trong việc sản xuất và kinh doanh. Anh có thể kể câu chuyện lịch sử là sau khi xuất ngũ khỏi binh chủng tên lửa thì ông X đã làm gì không ạ? Thực ra thì doanh nhân này và doanh nghiệp này rất nổi tiếng, và sản phẩm của doanh nghiệp thì gắn liền với lại đời sống, đặc biệt là của người dân miền Bắc. Từ những cái năm 74 thì doanh nhân này đã xuất ngũ đi làm kinh tế, và sau đấy là từng bước gây dựng nên một doanh nghiệp sản xuất ra hàng may mặc và chăn ga gối đệm bảo vệ dân ngủ của rất nhiều đồng bào chúng ta bây giờ. Vâng, dữ kiện đầu tiên, may mặc bảo vệ dân ngủ, các bạn hãy nhớ theo dõi và để ý những chi tiết. Chúng ta sẽ có câu hỏi của chương trình này. Sau khi vào xuất ngũ thì ông đã có những thành công mà vượt bậc ở thời điểm đó khi nền kinh tế Việt Nam còn rất non trẻ. Anh có thể chia sẻ câu chuyện thành công của ông không? Như chúng ta đã biết là năm 1988 là giai đoạn mà kinh tế Việt Nam đang chuyển đổi từng bước một từ kinh tế bao cấp sang kinh tế thị trường, và tại thời điểm đấy thì ở Việt Nam không có nhiều doanh nghiệp sản xuất được bông để làm phần lõi của đệm, của gối, của chăn. Doanh nghiệp này lúc đấy chỉ tiếp quản một doanh nghiệp gần như từ con số 0 tròn trĩnh, đi từ những cái máy may gọi là đạp chân, tức là thiếu hoàn toàn về công nghệ, và lúc đấy chỉ có được từ 6 đến 7 truyền, tức là thiếu hoàn toàn về nhân lực, vật lực. Doanh nhân này quyết định là tìm hiểu công nghệ từ nước ngoài. Ông đã đi sang Hồng Kông, sang Đài Loan, sang Trung Quốc và tiếp cận được công nghệ sản xuất từ những cường quốc, để từ đấy đem về Việt Nam áp dụng sản xuất. Thực sự là rất đáng nể, bởi vì làm chủ được công nghệ đấy và gây dựng được một doanh nghiệp doanh số hàng nghìn tỷ như bây giờ. Vâng, tôi có nghe anh chuyên gia chia sẻ là từ những công nghệ rất thủ công là máy may bằng chân, thì sau khi mà tiếp cận công nghệ nước ngoài thì họ đã chuyển sang máy may bằng tay ạ. Chúng ta cùng quay lại câu chuyện là anh có thể đánh giá được rằng là sự cạnh tranh là điểm không đến cỡ nào khi trên thị trường có 6 đến 7 nhà cung cấp bông duy nhất đều là doanh nghiệp nước ngoài. Ông có ký hợp đồng với các bên, nhưng bởi vì là bị phụ thuộc nguồn cung và vô vài lần bị hủy đơn hàng, dẫn tới là ông quyết định tự sản xuất bông. Tưởng tượng lại trong một bối cảnh mà thiếu cả về nhân lực, cả về vật lực và kỹ thuật, cái quyền lực tài chính của doanh nghiệp thiếu và yếu, thì việc có thêm một đối thủ mới tham gia thị trường chắc chắn là những cái đơn vị cung ứng cũ họ không thích, và họ coi đấy là một mối đe dọa đối với họ. Đấy chắc chắn là khó khăn đầu tiên của doanh nghiệp khi mà tham gia vào thị trường. Nó giống như là Tesla bây giờ, tất cả các hãng ô tô đều đương nhiên là không thích Tesla. Theo anh thì ông phải là người đầu tiên thành lập lên một nhà máy sản xuất bông mang thương hiệu Việt Nam phải không? Chính xác. Một người rất tham vọng. Ông là người đầu tiên đã gọi là đưa được sản phẩm chăn ga gối đệm Việt Nam đến với Việt Nam với mức giá phải chăng. Doanh nghiệp được thành lập vào những năm 97, 98. Tuy nhiên là họ phải mất 3 năm vừa gia công, vừa chế tạo, vừa mày mò nghiên cứu công nghệ và hoàn thiện bộ máy. Thì đến năm 2001 thì sản phẩm đầu tiên mang thương hiệu mới được ra đời. Theo như tôi được tìm hiểu thì hiện tại công ty XXX đang là đối tác rất lớn của các doanh nghiệp có tên tuổi trên thế giới. Anh có thể kể vài tên một cái vài thương hiệu lớn rất quen thuộc. Bên cạnh các thương hiệu của chính doanh nghiệp ra thì công ty này cũng đang là đối tác cung cấp gia công sản phẩm cho rất nhiều thương hiệu nổi tiếng khác. Ví dụ như là Walmart thì rất nhiều sản phẩm may mặc ở trong chuỗi siêu thị lớn nhất thế giới được cung cấp bởi đơn vị này. Bên cạnh đấy thì có rất nhiều thương hiệu nổi tiếng khác như là Nike, Kevin Klein hay là Bugatti, thậm chí là cả một thương hiệu top trên nữa tôi nhớ được là Tommy Hilfiger. Năm 2018 thì doanh nghiệp này tròn 30 tuổi. Tính đến hiện tại là doanh nghiệp 32 tuổi ở thời điểm chúng ta thực hiện chương trình này. Thì tôi có tìm hiểu rằng
doanh nhân X có một triết lý kinh doanh rất đặc biệt. Ngay cả cách ông mà đặt tên công ty cũng vậy. Dù rất nhiều công ty là luôn luôn chọn tiếng Anh để đặt tên cho công ty mình, thì đây là một doanh nghiệp tên một thuần hoàn toàn tiếng Việt. Anh có thể chia sẻ triết lý kinh doanh của giám đốc doanh nghiệp này không ạ? Giám đốc của doanh nghiệp này thì có một cái đặc biệt là vẫn đi theo doanh nghiệp từ ngày đầu công ty thành lập đến hiện tại. Vị chủ tịch này thì cũng giống như một số chủ tịch nổi tiếng khác trên sàn chứng khoán, là ông cũng tôn trọng và đề cao cái triết lý của đạo Phật, và ông có một triết lý kinh doanh mà tôi thấy là khá là tâm đắc, chính là làm doanh nghiệp nếu không tính toán lời lãi thì là không thực lập, nhưng nếu quá cao trên lưng đồng bào của mình thì là đạo trời cũng không thuận. Vâng, là một chỉ lý rất hay. Chính vì vậy ở thời điểm ra đời của công ty cũng như quá trình kinh doanh, cách chọn lựa sản phẩm và mức giá bán đều rất phù hợp với người dân Việt Nam. Và triết lý kinh doanh này ông áp dụng đến tận ngày hôm nay. Và như chuyên gia của chúng ta chia sẻ thì một doanh nghiệp khi có một người sáng lập viên và suốt 32 năm vẫn theo sát của công ty thì tiêu chí của công ty luôn luôn được bám đến mục tiêu ban đầu. Và câu chuyện 32 năm không phải câu chuyện ngắn, và để doanh nghiệp lớn mạnh như ngày hôm nay thì thực sự là công ty có một ban lãnh đạo rất tài tình. Và bây giờ chúng ta sẽ quay đến với 3 dữ kiện của câu hỏi. Vâng, các bạn sẵn sàng chưa ạ? Chúng tôi ở đây có 3 dữ kiện dành cho các bạn. Một, doanh nhân này xuất thân từ binh chủng tên lửa. Dữ kiện thứ hai, người gây dựng xưởng sản xuất bông đầu tiên tại Việt Nam và mang thương hiệu Việt Nam. Dữ kiện thứ ba, người định hướng thị trường sản xuất nội địa là sẽ sản xuất ga mới đậy nhưng lại tập trung vào xuất khẩu là mặt hàng may mặc. Ông là ai? Doanh nghiệp này chúng tôi đang nhắc đến là doanh nghiệp nào? Và chuyên gia của chúng ta sẽ bật mí câu trả lời này trong phần 2 của chương trình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn hãy nhớ comment câu trả lời